Đến cái bộ thứ hai thì là một cái bộ mà tao mua nguyên cả một bộ ở shop người ta. Cả áo cả quần. Nhưng mà mọi người, tình hình là hôm nay mình có một cái hẹn với một người bạn không còn quá mới lạ nữa, chính là Linh Ngọc Đàm. Và nó hẹn mình lúc đầu là sang đây nhà mình quay clip là 1:30. Và bây giờ thì là 3 giờ kém rồi các bạn ạ. 3 giờ kém rồi, từ sáng rồi mình chỉ ở nhà đợi nó, mình không có làm một cái gì trước ở nhà. Thôi bây giờ mình sẽ ra ngoài cửa để mình hóng nó một chút. Còn bây giờ mình mới chơi với nhau một giờ giấc đã như này rồi thì mình không hiểu là bây giờ mà chơi thêm mấy năm nữa thì mấy giờ là mới đến nữa. Rồi bây giờ các bạn ơi, cái giọng ca đấy đây rồi. Mày có biết bây giờ là mấy giờ rồi không mà bây giờ mày mới đến đây? Ôi dồi ôi, tôi nói thật, tôi là thể bạn nhá, tôi quá là vất vả trong cái chuyện này. Bạn đây, bạn gắn cái mic này đi để cả thế giới nghe tiếng nói của bạn. Bạn thấy cho tôi đã phải mang bao nhiêu đồ từ nhà tôi sang. Tôi lục tung hết tất cả những cái gì mà tôi có thể để mang sang đây để làm đẹp cho bạn đấy, bạn sao thấy bạn không? không nhét vào một cái vali rồi bạn kéo một cách sang chảnh ở đây mà bạn phải cầm một cái túi như thế này? Hello mọi người, hôm nay mình lại tham gia clip của Queen Jin thì lần trước nó đã mix cho mình 3 bộ đồ rồi, xong rồi nó thách thức mình các bạn ạ. Đấy. Nó lại thách thức mình vì mình gọi là có một tí mối thù về thời trang, nhưng mà các bạn ạ, một quãng thời gian mình ở ẩn, mình đã phải kiểu xem rất là nhiều clip TikTok này, xem cả Instagram của mấy chị mặc đẹp đẹp á, để mình cải thiện gu thời trang. Hôm nay mình sẽ sang mình mix đồ ngược lại với Queen Jin luôn các bạn. Ơi, mình công nhận là từ ngày đầu tiên mình gặp nó đến hôm nay là một bước tiến triển. Ok không bạn? Tiến triển nó phải từ đây thôi các bạn ơi. Từ hôm đầu tiên nó sang nhà mình là mình thật sự không thể nào mà nuốt nổi cái phong cách ăn mặc của nó. Nhưng hôm nay ok đúng không bạn? Rồi. Em ơi, thề lần nào vào nhà mày tao cũng cảm thấy một điều duy nhất. Cái gì? Nóng. Dạo này còn học đi giày cao gót nữa chứ, trời ơi nó mệt thì thôi rồi luôn. Bạn nên nhá, từ cái chiều cao của vẫn nên à? Xem nào. Tại tôi sợ đứng với bạn tôi không nhìn thấy mặt bạn ấy. Sao cái dây gì mà nó bé nè. Đi vừa không? Vừa không, cố gắng đi. Nhích vào. Tí nữa tôi sẽ nới hết cỡ ra nhá bạn nhá. Em cảm giác mình như lọ lem ấy các bạn ạ. Và vâng, hôm nay thì bạn mình sẽ mix cho mình như cũ vẫn là 3 bộ đồ đúng không bạn? Có phong cách gì không hay là một phong cách? Thì thật ra là mình thì đấy, như các bạn biết là mình thì thật ra là mới tìm hiểu thời trang thôi, cho nên để mà nói là mình chia ra phong cách gì là mình không có. Mình lúc nào cũng chỉ cố định theo một phong cách, tại vì bây giờ mới mà. Bộ đồ của tao là để đi chung tất cả các dịp, đi ăn, đi chơi, đi gì được. Mình sẽ không có bắt bẻ nó các bạn ạ, thì cũng mới mà. Nhưng mà thôi, hôm nay cũng như là một cái bài kiểm tra để xem thời gian qua khi mà nó chơi với mình thì nó có nó học hỏi được cái gì không? Cũng được các bạn ạ. Quỳnh Anh có đưa cho mình kiểu mấy cái chị KOL rất là ăn mặc rất là đẹp ở trên Insta, xong Quỳnh Anh bảo là nghiên cứu đi, về nghiên cứu thì mình cũng rất là chăm chỉ các bạn, ngày nào cũng xem soi story rồi nhìn background người ta chụp sao, màu sắc ra là sao các bạn. Bây giờ cảm thấy cũng hơi lên tay đấy. Cái kiểu này thì tầm 2-3 năm nữa thì mình nghĩ là bạn cũng sẽ thành fashionista. Hy vọng như vậy. Ok, thì bây giờ luôn nhá. Cái bộ đầu tiên á là cái bộ mà tao thấy rất là nhiều các chị mặc ở trên TikTok, bên nước ngoài, các chị bên nước ngoài mặc trên TikTok rất là đơn giản thôi. Đầu tiên là bạn cần một chiếc áo t-shirt như thế này. Một chiếc áo này thì màu gì cũng được, bạn thích màu gì mặc màu đấy. Tôi thì là tôi thấy thôi làm một tí màu xanh cho nó kiểu xanh sao rồi. Nhìn cái tóc đỏ này của tôi mà mặc áo xanh này vào thì không biết là đánh bạn mà đổi sang một cái tóc xanh là rất là hợp rồi đấy. Đây, sau khi mà mình đã có một cái áo phông như thế này rồi các bạn ạ, thì việc cái thứ hai là mình sẽ có một cái quần mà ống suông suông. Cái phải áo này bạn vừa mua không ạ? Trời ơi, áo này tôi mới mua mà. Tôi mới đặt cái mùi mới. Tôi mới đặt về cho bạn đấy các bạn, là sang mix đồ cho nó lại còn phải mua cái size của nó, tại vì áo mình nó mà không vừa. Cảm ơn bạn. Xong đấy, đây là một chiếc quần này thì mình có hỏi cái size to hơn nhưng nó không có, nên mình đành phải cho nó mặc quần của mình, không biết là nó có mặc vừa không. Sau khi mà mình đã có một cái áo và một cái quần rồi thì mình sẽ có một cái hành động rất là đơn giản, đấy là tìm cái đôi giày nào mà nó cùng màu với cái áo ấy. Đúng không? Bạn giày tôi mà, Đó, thì mình có mang một cái đôi Jordan màu xanh. Thật ra đôi này mình cũng mới mua được vài hôm thôi mà đã phải mang cho Quỳnh Anh nó đi rồi các bạn ạ. Nhưng mà bây giờ có đi vừa không bạn ơi? Không đi vừa mới là vấn đề, sợ quá đây này. Thế mà đôi này tôi có được dẫm gót mà bạn. Bạn ơi, bạn đi nhón lên cũng được nhá. Đấy, và một chiếc túi basic mặc với kiểu gì cũng được. Prada có. Đó, ok. Được. Đây là khuyên tai và vòng cổ. Bây giờ cái bộ này sẽ rất là đơn giản, khuyên tai và vòng cổ. Như cái này là 8.000.
Mày mày đi với tay bộ này ra đi. Ra xem nào. Đây, đeo vòng cổ ấy. Này, tôi bảo bạn nhé. Cái phong cách này nó thể thao mà cái khuyên tai bạn chọn nó hơi tính mèo đấy nhá. Không hề thể thao nhá bạn. Nó kiểu cũng hơi điệu một tí. Cái này phải bỏ ra, cái này phải đâu bạn đây luôn đi, bạn stylist luôn đi. Ok, cái này tôi thấy các chị nước ngoài nhá là các chị sơ vin ở đằng sau nhưng mà bỏ đằng trước. Tôi cũng không hiểu nhưng mà kiểu nó thế các bạn ạ. Ok. Đấy, xong rồi bạn đeo này nọ lên, này nọ. Đây bạn đeo cho tôi luôn đi. Đây. Vậy đi cái giày nó không biết nó có vừa không nên này. Tôi mặc thử lên người tôi thấy cũng hợp lý lắm mà tôi thấy mặc lên người bạn là thấy tôi không hiểu sao nó lại bất hợp lý một cách. Tôi cảm thấy thật trẻ trung bạn ạ. Đây, ok một chiếc túi, ok xong rồi bạn đi đôi giày của tôi. Ok, đây bây giờ tôi đi giày nhá. Nhưng mà nhá, cái quần này đáng ra là nó phải chùm qua cái đôi giày và nó chấm gót. Nhưng bây giờ nó lửng như thế này là như thế nào nhỉ? Nói chung là chân ta chỉ dài thêm một tí nữa, quần này đến đầu gối tao đấy mày ạ. Buồn nhiều. Mày vẫn phải sửa cho tao, mày phải góp ý chứ. Góp ý á? Bây giờ mày là fashionista mà, bây giờ mày phải góp ý cho ta là như này ví dụ. Bây giờ là đi ra ngoài pose nhá. Ok, bạn đi ra ngoài bạn pose đi. Tao ký ngực fan 2 cặp 3 hai em Tây kẹp 3 hai em ấy đi ăn bún đậu hàng khay. Thấy tao ngồi đếm tiền ở VTV Hà Tây, ra Hà Trung mua vàng nó một chỉ tao cả cây. Dùng 3G xem sách 5 lít một tháng căng. Bamboo Airways Flex lái máy bay khi tao trẻ măng. Chuyên gia Nhớ là tao thì tao hay mặc kiểu đây tao bảo mày tao hay thích mặc cả set màu ấy. Là cả quần cũng phải có màu luôn màu hả? Xanh luôn ý. Quần màu xanh luôn. Nhưng mà không phải là màu không cần phải là màu xanh đậm như này, tại màu xanh này đã đậm rồi thì có thể là màu xanh nhạt hả? Đấy, xong như cái này tao sẽ thay bằng một cái xích Gọi là xích bạc hả? Xích bạc hả? Xích bạc sẽ đẹp hơn. Tại vì cái này thì sẽ tao thấy là hợp đi với váy. Còn nếu quần này thì tao sẽ kiểu nếu quần trắng được nhưng mà nó phải kiểu quần giống hip hop hẳn ấy. Kiểu thụng hẳn, thụng hẳn. Túi ê, tao mặc là thụng hẳn nhá. Chẳng có mày. Tao mặc là thụng hẳn. Nhưng là còn mày nhưng mà tao thích là kiểu quần nó phải kiểu có túi. Túi kiểu tiếc cho nó hầm hố đúng không? Hầm hố đúng không? Kiểu đấy. Đến rồi hiểu. Trong phải trọi trọi hẳn ấy. Ok, rút kinh nghiệm nha mọi người. Đi học đấy. Bắt đầu mình đang phải kiểu nạp rất là nhiều kiến thức đấy mọi người ạ. Rồi. Đến cái bộ thứ hai thì là một cái bộ mà tao mua nguyên cả một bộ giúp người ta. Cả áo cả quần. Nhưng mà được. Là mix đồ bằng đồ của tôi hả? Nhưng mà xong đồ này tôi vẫn mặc mà bạn. Đó. Rồi. Đây một chiếc áo, tôi mua hẳn rộng rãi, thoáng mát luôn bạn ơi. Ê, cái bộ này giống cái bộ tao đang mặc nhưng mà nó khác màu đúng không mày? Không, của tôi là quần đùi bạn ơi. Quần đùi của tao là quần đùi. Đấy, short. Ok. Cái bộ này ấy thì nó chỉ kiểu thể thao thôi, bạn đi không bạn ơi. Tôi là đương nhiên là tôi có một đôi Jordan màu đen trắng nhá. Đấy, ok là không bạn. Đôi này cũng hợp bạn ơi, nó cũng xanh trắng này. Không, nhưng mà tại vì phụ kiện của tôi mang màu đen. Ok không bạn? Đây, một chiếc kính. Ôi trời ơi. Một chiếc kính hôm trước bạn vừa mua cho tôi sao không? Một chiếc kính này hôm trước là nó dẫn mình đi vào cái cửa hàng bán rất nhiều kính á, xong rồi nó nhấc cái kính này lên, nó bảo là Linh ơi cái này đẹp, hợp với mày, mua đi. Đấy, thế là mình mua luôn, không nói nhiều. Trong này thì có một cái hộp. Một lát tao sẽ phải chọn ra, tao cũng đang chưa biết, cứ mang ra nhưng mà đang chưa biết cái gì, tí nữa mày mặc lên thì tao sẽ đính lên người về sau nhá. Rồi ok. Làm tóc không? Làm tóc, tao lại không biết làm tóc. Bây giờ nào mày nhìn tóc tao đây. Tóc tao cả đời tao chỉ để như thế này thôi. Mày tự ấy nhá, Đây, bạn đeo cái vòng này đi. Ok. Cái vòng này đeo vào cổ tay á? Đeo vào cổ tay. Nhưng mà cái áo này đâu thấy gì đâu. Nó trùm qua tay bạn đúng không? Bây giờ bạn đây cái này á. Đi đeo vòng cổ cũng được không? Cho bạn một cái vòng mặt cười đi. Ok. Vừa nãy mình bảo nó là đeo xích bạc, thế là nó đeo xích bạc luôn các bạn ạ. Bây giờ ta khuyến khích mày đeo hết vào người ta đi. Nhưng mà tôi thấy cái gì nó cũng không hợp ý. Đâu. Xem nào. Cái bé bé đấy thì cũng được mà. Đeo vào thì nhìn nó nhiều thứ. Nhìn nó hơi chọi bạn ạ. Thì mày nhìn tao này là không chọi chắc. Đây. Chọi thì cho chọi luôn đi, còn chọi nửa vời chán lắm bạn ạ. Đeo đi, tôi không thể cắm được cái lỗ của bạn. Đây. Ok. Rồi bây giờ bạn ra bạn nick vào cái đôi giày đen trắng của tôi. Được bạn ạ.
Được rồi. Về sao nhỉ? Được, ở đâu bạn? Lại vẫn chỗ đấy bạn ạ. Let's go. Get up, nhất cả crew. Get up, got the juice. Get up, make it move. Get up, got the crew. Get up, thích new school. Get up, love no fool. Get up, keep it cool. Get up, keep it cool. Hey, hey, get up ở trong club. Get up, thích hip hop. Get up, thích dog dog. Get up, act like cause. Get up, thích Gucci. Get up, thích Louis. Get up. Bộ này thì cũng hơi gọi là màu sắc hơn một tí, hơn bộ kia một tí đây. Cái này là một cái áo ba lỗ. Ok. Đấy, xong rồi cái này thì tao đang suy nghĩ mẹ. Tao đang suy nghĩ không biết là cho mày mặc quần đùi hay là mặc quần dài. Đây lúc đầu thì đấy, một cái quần như thế này và một cái áo như thế này. Nhưng mà xong tao lại nghĩ là cái này cũng đẹp bạn ạ. Trước mắt là cứ quần đùi trước đi nhá. Ok. Một lát mà quần đùi mà không hợp là mình đổi. Và sẽ có một cái áo khoác này thì sẽ còn hơi nóng. Nhưng mà tại vì nó đẹp. Áo này tôi đang chọi các bạn nhá. Nhưng mà nó thể thao bạn ơi, thể thao. Xong rồi bạn đeo một cái túi. Cái túi này tôi thấy cũng không hợp lắm. Nhưng tôi chỉ có mỗi một cái túi này. Tôi chẳng biết phải làm như thế nào bạn ạ. Tôi không biết là phải. Nhưng mà bạn có thể không đeo túi. Một lát nữa nếu không hợp thì bạn có thể không đeo túi nhá. Cái bộ kia thì tôi mang cho bạn một đôi bốt màu đen. Đôi bốt này cũng chơi thế, lần trước tao cũng định mua. Dạ, đôi bốt tao thấy nhiều người mua quá, tao không mua nữa. Đôi bốt này tôi order mất 2 tháng đấy bạn ạ. Rồi. Trời ơi. Bạn đeo cái túi của tôi vào. Bạn cần phải nới ra cho vừa bạn ạ. Rồi, đây cho bạn nhẫn nhủng các thứ bạn đeo, bạn lấy hết đi. Nhẫn nhủng, rồi bạn còn đeo không vừa cơ. Em khiếp bé thế. Sao mày sao thế nhỉ? Sao mày lại bé thế hả mày? Về đi nốt đôi giày vào đúng không? Đây cho bạn chắc chưa? Khuyên tai tôi. Đây, chrome hết. Đây. Được. Ok đấy bạn này. Cho mình tờ link ngọc đàn cho cả nhà yêu ơi. Ok đấy bạn đây, và rồi bạn đi đôi giày của tôi vào. Ok. Ai rồi? Thế là tôi. Cô ta đang bơm vào não của tôi. Cô Zona nên tránh chạm môi. Mong tôi có thể lướt khỏi đây. Cô ta thấy mắt cô nghĩ là mong. Xong cô hỏi tôi anh có sợ không. Tôi đang đi diễn sẽ trở lại sau. Cô kêu tôi anh cút mẹ mau. Cô Zona nên tránh chạm môi. Thế sau 3 cái bộ bạn vừa cho mày mặc thì mày thấy là cái con mắt thẩm mỹ của bạn đang từ 0 điểm thì nó đã lên được tầm 4,5 điểm chưa? Tôi chưa có 4,75 bạn ạ. Không phải, nói chung là tại vì cái phong cách của mày không hợp với phong cách của tao thôi. Còn nếu mà để bạn xì tin nhưng thì mà phong cách của tao là phong cách gì tao đâu cũng không biết. Mày của tao đánh giá là phong cách của mày là phong cách các bạn là Gen Z, xì tin 97, 98, 2000 nhá. Phong cách từ 2000 đổ xuống mặc lại là được. Còn bây giờ mà 96 rồi mày phải như này thì mày ok này. Như này á. Nhưng mà như thế này bị kiểu cũng được nhưng mà hơi công sở. Thì thỉnh thoảng mặc mấy set thể thao cũng được, nhưng mà ý ta là mấy cái màu sắc hay là mấy cái đấy mày chọn nó là trẻ con với mày. Okay. Mày biết cái trẻ con cái này trên là cái gì không? Kéo khoác. Chính xác. Nên bộ này bây giờ đang quần da này thì bạn có thể thay bằng áo da cho nó thành một bộ hoặc là một cái blazer. Tức là tôi sẽ đổi cái này sang cho bạn. Đấy. Bạn đổi cái này sang cho tôi. Thì đấy, ví dụ như thế thì nó sẽ kiểu lớn một tí. Ok. Còn nếu mà bạn mặc bomber thì bạn mặc bên dưới và mặc hip hop quần thể thao luôn. Đúng không? Tại sao mình lại không nghĩ ra nhở? Không được, phải tiếp thu từ từ nhá. Mình cái gì cải thiện cũng phải cần có thời gian các bạn ạ. Thật ra là cái đam mê với cả cái sự yêu thích thời trang của mình nó chỉ mới nhen nhóm được một tí thôi. Mình không thể nghĩ là có Linh bây giờ nó trông như thế này các bạn ạ. Bạn so sánh phải đặt cái hình ảnh mà có một hôm mình đi chơi và nó ăn mặc một chiếc nó như một đôi giày thì các bạn đã hôm đấy kể lại tức hôm đấy là mình đi chơi với cả Quỳnh Anh cả chị Trâm. Thì mọi người bảo chứ hôm đấy chị ở nhà thôi, nhưng mấy chị em chỉ ở nhà thôi, không đi đâu ra ngoài đường cả, yên tâm đi. Thế là mình cũng rất là tin tưởng chị em với một cái tình gọi là một cái niềm tin tuyệt đối. Mình mặc một bộ không khác gì đồ ngủ. Không, cái đấy nó không phải là đồ ngủ bạn ơi. Đồ ngủ mặc bộ này nó cũng không thoải mái. Nói chung là nó mặc đồ thoải mái hẳn thì không sao, nhưng nó mặc cái đồ mà nó cứ nửa ấy các bạn.
Chung là thì tại vì ở trong nhà mà. Thế là đấy đi sang mình vừa đặt chân lên nhà, hai bà bảo là thôi bây giờ đi ra trung tâm thương mại, mình kiểu ủa gì vậy mấy má. Hôm đấy mình đúng là mình phải chụp một cái ảnh để làm bằng chứng cho mọi người, để mọi người có thể thấy được cái sự thay đổi rõ rệt của Linh hơn. Vì hôm đấy bình thường nó không đi Jordan các bạn, nó không, mình không hiểu là nó mua 10 đôi Jordan để làm hôm gì. đấy lại còn đi gì nhở? Đây vì cả các bạn, cái đôi dép nó một cái đôi dép, xong rồi còn cái nó một cái dây nó móc vào, và cái ngón giữa ấy, nó một cái cục đá quý to như này con. Từ đấy mình đã rút kinh nghiệm rồi các bạn ạ. Dù trong Quỳnh Anh xin có rủ mình là Linh ơi sang nhà tao thì mình vẫn cứ ăn mặc lồng lộn như là đi ra ngoài đường. Em ơi thế tại vì đi sang nhà mày chơi tao với phải mặc như này, chứ bình thường mà tao sang nhà Mitty hay là sang nhà Uyên Bu các bạn ạ thì mình cũng ăn mặc rất là bình thường. Rất là mày cải thiện cho nguyên một cái dàn công ty của mày luôn đi. Không được, người ta gọi là có những cái không phải là thích hay không, mà có những cái là người ta mặc như thế người ta mới thoải mái, còn nếu mà mặc khác thì người ta nhưng không mà thoải mái. tao đảm bảo bây giờ mày mặc này quen rồi, xong sau này mày sẽ tự mặc như thế luôn, mà mày không bao giờ tao không bao giờ mặc xấu nữa. Đấy. Okay. Và những người bạn chơi với mày sẽ cũng nhìn ô con này Linh mặc đẹp thế nhỉ, thế thì mình cũng cũng phải là đẹp theo. Đó là cái hiệu ứng dây chuyền mà hiểu không? Ok. Đấy. Rồi ok, Okay. Thì hôm nay mình đã gọi là rút được một rất là nhiều kinh nghiệm xương máu trong cái khoản là mix đồ. Mặc dù Quỳnh Anh thì mình đã tự tin là người đó đẹp mặc gì chả đẹp, nhưng mà đến lúc sang đây thì quần áo chẳng vừa nào các bạn. Rồi ok, mong là lần sau nhá, lần sau bạn lúc nào mà gu của bạn bro hơn một tí bạn sẽ sang đây mix cho bạn toàn Dior, Gucci, Chanel luôn. Thôi clip đến đây dài rồi, chấm dứt đi. Bye bye các mọi người nhé. Bye bye.